Chào mừng quý vị và các bạn đến với video phân tích và nhận định thị trường tài chính quốc tế tuần 28 tháng 8. Và như thường lệ thì chúng ta sẽ đến với cả Dow Jones đầu tiên. Trong tuần vừa rồi thì Dow Jones đã giảm 0,45%, đóng cửa xấp xỉ ngưỡng 34.347 điểm. Như vậy là cái ngưỡng hỗ trợ rất mạnh của chúng ta ở đây là cái ngưỡng 34.300 vẫn còn đang giữ được. Cộng thêm với cái xu hướng tăng trên khung nến tuần của Dow Jones vẫn còn, nên chúng ta hoàn toàn có thể là kỳ vọng Dow Jones sẽ có thể trong tuần tới, thậm chí là vài tuần tới sẽ tăng trở lại. Còn khung nến ngày thì sao? Chuyển sang khung ngày thì chúng ta thấy rằng ở cái ngưỡng 34.300 này nó còn có một cái hỗ trợ khác rất là mạnh, đó chính là cái đường màu trắng, đường MA100. Cái tín hiệu đảo chiều đi lên ấy thì chưa có. Thế nhưng ít nhất là chúng ta đã thấy rằng Dow Jones vẫn có một cái tiềm năng tăng trở lại. Vậy thì chúng ta tiếp tục chờ thôi. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với cả vàng. Vàng trong tuần vừa rồi tăng 1,32% và hiện tại đang đóng cửa ở cái ngưỡng là 1.914 đô. Rất tiếc là vàng lại chưa chạm vào cái ngưỡng 1867 theo kế hoạch của chúng ta trong tuần trước, mà đã hình thành một cái cây nến tăng khá là mạnh. Và khi kết hợp với cây nến trong tuần trước thì chúng ta đã có một cái tín hiệu đảo chiều đi lên ở đây. Tất nhiên là tín hiệu thôi. Còn cái xu hướng giảm trong thời gian gần đây của vàng thì là vẫn còn. Nhưng mà chúng ta thử xem cái cây nến ngày thì như thế nào nhá. Các cái cây nến ngày đều cho chúng ta một cái lực mua khá tốt. Mặc dù trong tuần vừa rồi vàng không đi theo kế hoạch của chúng ta là xuống cái ngưỡng 1867 để cho chúng ta tìm điểm mua, tìm điểm long. Thế nhưng với cái thị trường này thì chúng ta lại đang có cái cơ hội khác. Đó chính là chờ vàng lên tới cái mức cao hơn, sát cái đường trendline màu vàng ở trên này, thì chúng ta sẽ tìm điểm để chúng ta short. Và đương nhiên đó cũng là kế hoạch trong tuần tới. Bây giờ sẽ là dầu WTI. Dầu WTI trong tuần vừa rồi đã giảm 1,43% và giá dầu hiện tại đang là 80,1 đô. Với cái cây nến này thì chúng ta chưa có nhiều điều để nói. Bởi vì trong khoảng tầm 2 tuần trở lại đây thì giá dầu vẫn đang tiếp tục đi ngang trong một cái biên độ giá hẹp. Khi mà chuyển sang khung ngày thì chúng ta thấy rằng giá dầu đang ở trong một cái xu hướng giảm. Tất nhiên cái xu hướng giảm này thì nó cũng chỉ ở trong ngắn hạn thôi, nên kế hoạch của chúng ta vẫn là tiếp tục quan sát. Nếu như chúng ta đã vào một cái lệnh short từ tuần trước thì chúng ta tiếp tục giữ. Và nhắc nhở thêm một chút, đó là những anh chị em nào trong vài tuần trước đã có một cái lệnh long thì chúng ta cứ chốt lời đi nhá. Bây giờ chúng ta chốt thôi, không cần thiết là phải chốt từng phần đâu, chốt hết luôn. Rồi, Bitcoin của chúng ta thì sao? Giá hiện tại đang là 26.065 đô, giảm 0,57% so với tuần trước. Kết thúc tuần lại là một cây doji, tức là thể hiện cái xu hướng giảm trước đó là đã thực sự yếu đi. Chúng ta chuyển sang khung ngày để xem có những cái tín hiệu nào có giá trị hay không. Thì Bitcoin trong thời gian vừa rồi hoàn toàn là đi ngang trong cái biên độ rất là hẹp. Đã có những cái tín hiệu đảo chiều đi lên. Thế nhưng thực sự để có một cái lệnh mua thì rất mạo hiểm. Nên Bitcoin theo ý kiến cá nhân của tôi thì chúng ta vẫn tiếp tục theo dõi. DXY trong tuần vừa rồi vẫn tiếp tục thu hút được dòng tiền và đang đóng cửa loanh quanh ở cái ngưỡng 104 điểm. Cái nến tuần thì cũng chưa có gì đặc biệt lắm, nên tôi sẽ chuyển sang khung ngày để xem có gì giá trị cho chúng ta hay không. Cho đến thời điểm hiện tại thì nó đã hoàn toàn vượt được cái ngưỡng 103,5 mà tôi đã nói trong tuần trước, và đang hướng tới cái ngưỡng cao hơn, cũng là cái ngưỡng mà tôi sẽ kỳ vọng DXY sẽ đến, đó chính là cái ngưỡng 105. Chính là cái đường màu xanh ở đây. Và cái tỷ lệ nó đạt được cái ngưỡng này vẫn còn rất cao. Và đương nhiên rồi, khi mà DXY đang có sự được chú ý của dòng tiền thì các cái thị trường khác, ví dụ như là chứng khoán hay là vàng sẽ chưa thể nào mà có dấu hiệu tăng được. Nên mọi người trong tuần sau nếu như có ý định giao dịch thì cũng phải có một cái kế hoạch thực sự rõ ràng, vì mọi thứ nó sẽ liên quan đến nhau. Bây giờ chúng ta sẽ đến với cả cặp tiền Euro USD, cặp EU. EU trong tuần vừa rồi đã giảm 0,72%. Tỷ giá đang xấp xỉ 1,08 đô. Và đúng như là cái kỳ vọng của chúng ta trong tuần trước, đó chính là EU chạm vào cái đường trendline cũng như là chạm vào một cái đường hỗ trợ rất mạnh, đó chính là cái đường MA100.
Thế nhưng ở khung tuần thì chúng ta chưa rõ được là có tín hiệu đảo chiều đi lên hay không. Nên chúng ta sẽ chuyển sang khung ngày. Vâng, khung ngày thì hoàn toàn chưa có. Chưa có thì có nghĩa là chúng ta vẫn phải tiếp tục quan sát thôi. Thậm chí trong thời gian tới, nhất là trong tuần sau, chúng ta sẽ còn đảo kèo. Tức là chúng ta sẽ lên kế hoạch để chúng ta làm một cái lệnh short nếu như EU vẫn cứ tiếp tục ở một cái ngưỡng như thế này và đi ngang. Vậy cặp GU thì sao? Bảng Anh, đô la Mỹ. Cặp GU này thì đã giảm 1,26%. Tỷ giá đang ở khoảng 1,25. Có thể nói đây là một cái cú giảm khá là mạnh. Và cái tỷ giá của cặp GU hiện tại đang ở một cái ngưỡng cản, một cái ngưỡng hỗ trợ rất mạnh. Đó chính là cái ngưỡng 1.26, quanh cái vùng đó. Và cái đường EMA 100 là cái đường màu trắng ở đây. Khi mà chuyển sang khung ngày thì chúng ta hoàn toàn chưa có bất kể một cái tín hiệu đảo chiều đi lên nào cả. Thậm chí là còn đang có những cái xác nhận cho xu hướng giảm. Hay nói cách khác, cặp GU này chúng ta còn đang có kèo để chúng ta short cơ. Thậm chí là short ngay tại vị trí này luôn cũng được. Rồi, chúng ta short nhá. Cuối cùng chúng ta sẽ đến với cả cặp UZ, đồng yên và đô la Mỹ. Trong tuần vừa rồi thì UZ đã tăng 0,7% và tỷ giá hiện tại đang là 146,3. Mặc dù là một cây nến tăng, thế nhưng cái cây nến tăng này nó cũng tương đương với cả cái biên độ của tuần trước thôi. Thế nên chúng ta cũng chưa có nhiều điều để khẳng định. Khi mà chuyển sang khung nến ngày thì chúng ta thấy rõ ràng là cái ngưỡng 145 này nó đã nâng đỡ rất tốt cái cặp UZ này và đã có những cái tín hiệu đảo chiều khá là rõ ràng. Ok, vậy UZ chúng ta lại có được một cái lệnh long. Bạn nào mà đã có lệnh long từ trước ấy thì bây giờ chúng ta vẫn tiếp tục giữ, thậm chí là có thể gia tăng tỷ trọng. Và khi nhìn lại tổng quan thị trường thì chúng ta thấy rằng đồng đô la Mỹ, cái chỉ số DXY là vẫn đang ở trong một cái xu hướng tăng mạnh, vẫn thu hút được dòng tiền. Thế nên những cái thị trường khác thì chắc chắn sẽ bị rút tiền ra. Đó là chứng khoán, đó là vàng. Ok, vậy tôi xin được phép kết thúc video ở đây. Mọi người hãy like, share và đăng ký nhé. Chúc cả nhà mình sang tuần sau giao dịch thật là tốt. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Bye!